Ok, xin chào tất cả anh em nhé. Chào mừng anh em đã đến với kênh YouTube DC Game. Hôm nay chúng ta tiếp tục đến với tập thứ hai của tựa game Alan Wake phần thứ hai. Mời anh em tiếp tục theo dõi cùng với mình và dành chút thời gian like trang YouTube DC Game giúp mình cũng như là chia sẻ video tạo điều kiện cho mình nhé. Thì trước khi bắt đầu tập thứ hai, anh em nào còn nhớ tập thứ nhất nội dung như thế nào mà? He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. He just disappeared? What the hell is going on here? We need to figure that out if we're gonna do anything about it. Somehow we need to make sense of this. Đồ sát cảnh sát vẫn nằm đây thôi chứ. Ok, để mình nhắc lại một chút về cái khúc cuối của tập thứ nhất. Đó là khi mà cái tụi này đi xuống để mà khám nghiệm cái tử thi của thằng Nightingale đấy. Thì con này đã gấp ra được ở trong cái lồng ngực của thằng Nightingale một cái bản thảo, một tờ giấy bản thảo. Thì sau khi thấy cái tờ giấy bản thảo này thì cái tụi ông trưởng công an đấy, ông cũng phát hiện ra là mình cũng có một cái tờ bản thảo y như vậy. Và cái điều bất ngờ là khi mà ông này đi lục để mà lấy ra cái tờ bản thảo thì đột nhiên cái nội dung ở trong tờ bản thảo này nó thành hiện thực. Đó là hai tờ bản thảo này nó nói là cái thằng Nightingale này nó sẽ sống lại và tấn công cái con Saga cũng như là cái mọi người ở trong sở công an này. Và như anh em đã biết thì Saga đã lấy được súng và tấn công nó. Nhưng mà rất tiếc là thằng Nightingale này nó không chết mà nó biến mất anh em ạ. Không hiểu lý do tại sao, và bây giờ thì cùng tìm hiểu tiếp thôi. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. Ok, vậy là cái thanh niên Alan Wake đã tiếp tục viết cái diễn biến của câu chuyện tiếp theo. Đó là Saga sẽ quay lại Hồ Vạc và tìm và tiêu diệt cái thằng Nightingale. Ok. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but Bullshit. we both know that's bullshit. This was supernatural. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. Ông cảnh sát trưởng sao rồi? Right before things got crazy, Sheriff Breaker just vanished. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. Ok, vậy là cái ông cảnh sát trưởng nó vẫn còn cái điều gì đó mờ ám giấu tụi mình anh em ạ. The victim of a ritualistic murder turns into a monster. Is there a connection? Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. Ok, vậy là được thêm một thông tin nữa của thằng Nightingale. Chạy lòng vòng xem có gì lụm này không nữa. Vừa rồi mình bắn đâu đó như 5 viên thì phải. Cuối tập 1 mới được dùng súng anh em ạ. Đạn gun này, điện pin, phục hồi máu hả?
Hai cái này giống nhau xong cho vô cột mẹ đi. Không được. Vòng cổ. Ok. Đi dọc dọc xem có gì không đã nè. Ok, quên mình vẫn để chơi là độ khó anh em nhé. Và cài đặt thì như tập 1 mình đã làm rồi, đó là đưa về cài đặt góc anh em ạ. Nên FPS mới được đâu đó trên dưới 40, thỉnh thoảng có lên 50, nhưng mà rất là mượt. Đây, thanh niên này nằm đóng này mẹ rồi. Đâu rồi? I can't get through this. Không ra được. Bây giờ sao đi đâu? Cửa này hả? À, phải vô căn phòng ký ức rồi. Ok. The cult of the tree is behind these murders. This case just became much more complicated. I'll need to start a new file. But it's my first cult case. Exciting. Con này kích thích hả? Tạo ra quái vật. Mục đích của giáo phái từng cây. Nghi thức giáo phái nó là cái gì? Mục đích là đưa cái này vô đây nè. Đấy, chuẩn mà. Cơ thể, bộ phận thi thể của nạn nhân có dòng chữ viết. Nghi thức của giáo phái. Ok. Viết chuyện là một phần của nghi lễ. Một phần. Ok. Saga was back at Cauldron Lake. He was there too. Nightingale was, but wasn't a taken, a creature of darkness. He was beyond our reach, where some other strange reality, the dark place, merged with ours. This place and the dark place, a tarp thrown over top, drowning everything beneath it, a flood of darkness, soaking into everything, spoiling it, rotting it. The page called this area an overlap. Overlap. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult, required precise steps, a ritual. Saga would learn how. Stop the monster before he killed again. Her job, he'd be inside, waiting for her. Wow. The autopsy room was a mess, like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga, didn't see her under the light, lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them, hurt the darkness in them, made them vulnerable. I flick the switch, it goes click. Show me the clicker, lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. Get out of my house, Nightingale shouted. A wave of terror crashed through Saga's head. The awful truth. Nightingale had no heart in his chest, but here he was, killing a monster. The world had lurched out of balance. You found yourself trapped on the far side of the mirror. Cái này bài hát thôi. Cái này coi rồi, ok. Ok, bắt đầu suy đoán xem thằng kia đi đâu nào. Này cũng không còn gì nữa rồi. Phát ra được nhỉ. Mình có 2 cái không đủ.
My first ever prank on Casey. A true classic. Còn cái gì đâu ta? À, sao nhiều ổ khóa này? Mình đang đứng đâu? Rồi sao? Must be locked from the other side. Đi thôi, còn gì trong này đâu? Tôi hiểu. Nếu mở cửa ra được nha. Ai biết nó biến đi đâu, bây giờ tìm đâu? Vì vậy A dead man turned into a monster. Light as a way to fight him. Pages predicting the future. There's no rational explanation. This is the case we must solve. Ế. Còn 3 mảnh nữa. The page places Nightingale back at Cauldron Lake. Calls him a Taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. Mẹ ông này. We heard gunshots. You all okay? Did you get spooked by the bodies? Sheriff Breaker disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster, and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. That's terrible. We'll do what we can, man. Biến thôi. That's crazy, right, Thornton? Nightingale's heart was missing. How could he do anything? He's I dead. need something to cut this. Có cái gì đó để cắt mới được. Yeah, right. Well, that's all crazy talk. What do you mean the sheriff disappeared? Like poof? He's gone like magic? Magic's not real. Đi thôi. Magic's
monsters aren't real, and magic's definitely not real. They're a fine pair. Em còn sót gì không? Good day. Không tốt lành lắm đâu. Ok, ra khỏi đây thôi. Take it easy. Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case? Whoever you can spare. ASAP. Think we'll actually find Nightingale at the lake? The pages haven't been wrong yet. We can't assume the person writing these pages isn't playing us. I agree. But it's our best lead. Chạy mẹ cho nhanh. Muốn đuôi này. Chạy về xe thôi. Rinse and repeat. Clock out, get a beer. Or maybe 3. Quay trở lại hồ bạc nè. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. Tammy mentioned him. She's writing a book on his disappearance. You know the detective character from his books, Alex Casey. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Ha ha. It's the same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then, 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. 10 năm trước rồi. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York. Some of it, at least. Bodies started to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back. Their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Ok, lại quay lại hồ bạc rồi. Xe của ai kế bên vậy ta? The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. I'm happy I'm not in charge of this mess. Thanks. Let's start looking for Nightingale where he was killed. The writer of these pages knows what will happen. Because they're behind this, or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. I've been thinking more about the cult of the tree. What sort of cult refers to themselves as a cult? In my experience, they don't. We're not seeing the full picture yet. Có ai đây vậy?
Hey, hello there. How are you folks doing? Those restricted area signs don't do a damn thing, huh? Mấy thằng này tỉnh ghê ta. Hai cái thằng này như cái thằng ở trong TV quảng cáo tour gì đấy. Hello, Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business. Fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. Nasty stuff. How's it going? How did you hear about the murder, Ilmo? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World amusement park. There's sauna ja vihta. Lại là quảng cáo. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. What is this thing? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry, though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous sweater, Saga. Looks Nordic. I bet a family member made it. My mother made this sweater for me. How do you know? I knew it. My mom used to knit those sweaters for me and my brother. Watery, my hometown, was founded by Finnish immigrants. So between your name and the sweater, I figured your family might be from Finland too. Suomi, Finland. Pulla, Karjalan piirakka. Close. My mom's family is from Sweden originally. I don't know much about them beyond that. The sweater is just something to remember her by. Stephen, we're investigating a murder that occurred nearby. What can you tell me about your bureau? Nothing that isn't classified, I'm afraid. But I don't know anything about a murder. Operations here are run by a different department. I'm just here to make some repairs. The wiring on this thing frays every couple months. Yep, that's the raccoons. They grow real big here with teeth like you wouldn't believe. Can not right through a garbage can. Well, Ok, hết chuyện rồi đấy. I need to get back to it. Ok, lâu lâu vẫn còn sót lại vài câu tiếng Anh. What'd you find there, Stephen? Tickets into Coffee World. Ok, chỗ này là chỗ lấy hộp cơm thôi, mình lấy rồi. I'm a beer. Now we're Tiếp talking. tục đi thôi. Let's get to the murder site, Casey. A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. Cái ông cảnh sát trưởng mày không I biến don't mất get the hay thật. feeling Nightingale was responsible. He was about to give you more of those pages. Something didn't want us to have them? Or Đúng. was protecting him from Nightingale? Spontaneous combustion? I don't know. Not the kind of disappearance we normally solve. Our crime scene's drowning. I never minded rain. Feels like home. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake, in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. We've seen this symbol before. Good eye. Chỗ đi.
bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you comb through the crime scene one more time, KC? Just in case? On it. If anything comes up, I'll radio you. Nhà. Hồi trước mình bỏ sót cái thùng bị khóa nằm đâu rồi nhỉ? Đi tìm hiểu lại xem sao nào. Ok, cứ đi đã. Lắm đường vẫn. Đang mưa. Thôi. Ok, giờ dùng được súng rồi, có khi gặp mấy tụi kia đấy. Có này mình vô rồi. Đi chập lạc đường cái đùa. Đây đây đây, căn nhà đó đây. Tim. Ở đây cái thùng ở đây. Nó sẽ để cái mật khẩu khó chịu. Rửa tay. Lấy con gà ra khỏi tủ lạnh và ngủ một giấc. Ok, mấy cái này có thể là địa điểm có mật khẩu. Rửa tay, tủ lạnh với lại giường ngủ. Chỗ rửa tay là chỗ này. Tủ lạnh mở ra được không? Ở đây, tủ lạnh đây. Đây, rửa tay. Chỗ này là chỗ rửa tay đúng không? Này, chỗ rửa tay này là bắt đầu bằng cái hình này. Lấy con gà ra khỏi tủ lạnh rồi ngủ một giấc. Ok, tủ lạnh đây là một cái hình chiếu này, một cái hình dọc này. Ngủ một giấc là kiếm cái nệm hay cái gì ngủ nhỉ? Ok, ngủ một giấc là cái này. Đấy, bắt đầu là hình này xong rồi tới hình này, rồi bắt đầu tới hình này. Không đúng rồi đi. Ok, mở luôn. Rửa tay. Này, rửa tay này. Xong rồi tủ lạnh là tủ lạnh cái hình đứng. Ok. Là bắt đầu cái hình ngang mà hai hình tam giác ngược. Đúng chưa? Chuẩn ngay. Notes and ammo. Lụm. Looks like they're tools of the trade. Nói luôn. Gì đây? Phải lại không lấy. Dở nào. Cái gì bắt đầu...
Đây có thông tin lựa chọn. Bây giờ quay lại đây, xong rồi vòng qua bên này. Đi vòng qua bên này trước đã. Nhưng trong ngôi nhà này có hai cái hỏi nghiên cứu rồi. Mẹ nó đi đâu? Đứng ở đây, đi lục đồ đây. Đêm mưa tí tách không vãi. Nhớ ở đây có cái gì nó khóa thì phải. Cứ khóa à. Này đọc rồi mà. Nó ở phía bên này. Đâu có gì. Ok, nằm ngay bên tay trái. Thấy thiếu gì đâu. Không có điểm đáng chú ý mình thấy gì đâu nhỉ. Chiếc này lấy rồi mà. Đi. Đây vẫn có cái mấy cái biểu tượng này mới hay. Biểu tượng nó không cho mình giấu thì hơi khó nhỉ. Nằm trong nhà này, nằm đâu ở đây.
đâu nhỉ? Bực thế. Nằm ngay bên tay phải mình. Chịu đấy, dễ thấy. Ra gặp tí nói chuyện nữa. Cái mưa này ra dầm mưa hơi mệt. Thằng này đứng đây nãy giờ nó kinh. After we find Nightingale, what then? I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. Monsters, overlaps, rituals. What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around. Learn what this ritual is. Okay. Này là gì, hình hả? Think. Vậy là trên này biểu tượng chuẩn rồi. Thùng chứa giáo phái. That's not right. Ok. Vậy thôi, tiếp tục đi. Nếu chân đèn thấy rõ phết. Cái cú vậy. Cái đi chơi theo không? Để đi mình nè, thằng mất dậy. Đầu nghe tiếng động rồi anh em ạ. The tracks lead into the water. Where'd he go from here? Đây đi đâu? Tiếp tục đi hả?
Ê, I can feel something. A presence. Nightingale isn't far. cái này giết cả mình. Còn gì lấy nốt đi. Tập hợp chia ra. Thuốc giảm đau. Sư vừa bước xuống nó hù cho phát giật cả mình. Gì đấy? Đẩy lại. Gì đây? Ê, cái gì đấy? Xuống hồ đã biết ở đâu mà truy đuổi trời. Mình đọc rồi mà. Đây, cái đường này giờ chắc nó mở ra rồi nè. What is? These aren't the same tracks that were here before. They're headed into the tree, not out of it. Ôi trời ơi. My flashlight burned the dark stuff away. À, ấn giữa để It mà was tăng cường covering đèn another pin. page. Nhưng mà lại mất đi một chút pin. Càng The đấy. fuse was in place. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Đéo, mà quay đâu qua đều Okay. khỉ à. I trust the pages to lead me to the overlap. The fuse was in place. She found it among the junk in the forest. Saga stepped inside the witch's hut. Something rushed through her. A presence. Familiar. She couldn't quite place it. Something long forgotten. She tried to hold on to it, but it was already gone. Inside, a bright light. Saga felt safe, like nothing could hurt her here. There were objects that stood out to Saga as if the light had manifested them, pulled them from the darkness. A shift in reality, heavy with hidden meanings. A coffee thermos, a shoebox, a mop and a bucket, a poster on the wall, and in the cabinet, another manuscript page. Trên bức tường là một trang bản thảo khác. Ok, dẫn đến lều phù thủy luôn. Think. Light is the key. To stay safe. But for something more to be revealed as well. Overlap. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. This place and the dark place. You're in over your head. Kinh nhỉ? Next stop, Caldera Street Station. The threshold. Like a doorway. Leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Witch's ladle? Okay.
Vậy là một tiếng khác. Thì xong rồi. Is Witch's Ladle the doorway into the overlap? If so, that's where I'll find Nightingale. I need to find the witch's hut. Rồi anh nào mẹ mọc ra thì mọc đi. Quỷ kia không biết theo mình mới kinh. Anderson, thought I saw something in the woods. Probably just a deer, but I'm gonna check it out. Okay. I found another page. Following up on a lead. Keep checking in. Roger. Tìm được gì đấy, ông đâu rồi? Cái sao mà mình chứ? Ủa, đấy lại ông phải ở đây chứ nhỉ, ông đâu rồi? Môi phù thủy. Tiếp bên này. Ok, tiếp tục bên thôi. Đi thẳng lên đây là một cái điểm cắm trại. Lên đây đúng không? Hơi khó nhìn. Ồ, cái này lại bịt rồi. Vòng xuống. Lắm đường thế. Tìm lều phù thủy. Bật đèn pin mà tìm cầu trì. Ở đây có dấu chân đó nè. Em nghĩ là phía sau này. This is the witch's hut.
page described the hut being lit and mentioned a fuse. Đi đâu? Cô Chi chắc khả năng nằm ngoài rồi. Đây nha, các bạn. Đây. The fuse box is missing a fuse. I need to find one to turn on the lights. Cô Chi về khu vực xung quanh. Đây chăng? This fuse is busted. Thấy cả hỏng à. Cái này đọc rồi phải. Đúng rồi, cái này đọc rồi. Đó, câu Chi. This one looks good. People should really stop littering, though. Có câu Chi rồi. Nhạc ảo thiệt. Gì đây? Cái gì này? Tự luôn. Có lưu nhanh là lưu thủ công luôn nữa này. Lưu cái. Another page. Making progress. The image of the witch in the sign. Saga addressed the witch. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. I brought you the heart, witch. Show me the terror. Saga pushed the heart through the hole in the sign. Đẩy trái tim vào cái lỗ trên tấm bảng. Hơi mượt. Hầu như khu vực này xong rồi nhỉ? Lều phù thủy. Witch's ladle, towering over Saga, watching her and the witch. The image of the witch in the sign. Nightingale's heart, a cold, dead lump in her hand. Her definition of sanity had changed since she arrived in this town. But she trusted the pages. Was forced to. Saga addressed the witch. She squinted to read the first part of the ritual words. The smudged line on the heart. The second part recited from memory. The words she had read on the page. I brought you the heart, witch. Show me the terror.
Saga pushed the heart through the hole in the sign. This was the key. The Nó tree được was dùng the dùng trái tim threshold. để mà mở cửa. Thằng Dead đây. The page from the witch's hut seems to be describing some kind of ritual. Mang trái tim tới cho bà nghỉ. Mà dùng trái tim đó để mà mở cửa. To get into the overlap, I need to find Nightingale's heart. Read the line imprinted on it, plus the line on the page to the witch's ladle sign. Then push the heart through the hole in the sign. Kinh. Nightingale's heart disappeared from the morgue. Where is it now? I need Nightingale's heart to get to the overlap. Where is it? The cultist wasn't close. He was there, but he was risen. Nightingale was there. Kẻ sùng The đạo. opposite of sunspots. Who said that? That's not it. I don't have what I need to find Nightingale's heart. There must be more. Nightingale's heart. Where is it? While they played cards in the general store, the witch had stolen his heart. Get out of my house. Nightingale's heart is at the general store, in a fridge. Kinh. Mẹ con này ảo thật. Đây là cái thứ gì? Tìm trái tim trong cửa hàng bách hóa. I need to check the general store for the heart. Casey! Roger that. I followed some ATV tracks in the woods and got a bit turned around. Did you get lost? I've only been lost once in my life, Anderson. The years I spent with my ex-wife. I'll find my way back, don't you worry about it. Chắc vô lưu phát đi. Nhắc mình lưu thì mình lưu thôi. Nightingale mentioned the general store. I need to check it out. Đi ngược mẹ. Nằm phía bên kia.
Vô cửa hàng bách hóa tìm cái pin rồi. Vào đâu? Gì đấy? Trong cái giỏ hàng nào đấy. Trong tủ lạnh cái gì đấy? Ấy! Tiên sư muốn giật cả mình. Ôi giời! Cái gì đấy? Kiếm mặt tao mày. Bullets don't hurt it. What is this thing? Mặt tao mày. A cultist. The monster. Like Nightingale. Rất nhanh để sử dụng nhưng mà sẽ hồi ít máu hơn. Gì đây? À, một cái túi mở rộng đồ. Gì đấy? Một khẩu súng. Gì đấy? Kiểm tra Lady Funu tại quầy. Ok. Một cái bản thảo nữa này. Giờ để nạp pin này. Hình như là phí rồi. Ok, có trái tim rồi. The text on the heart is clearer now. Legible. Sóng vỗ về phía xa của tấm gương. I feel like I recognize this. The fridge. The heart. I knew it would be here. Like I saw it in a dream. And now I need to give the heart to the witch. Makes total sense. Như hồi nãy nó nói tìm cái đất gì ở quầy thu ngân. Tìm cái mã số gì đấy. Đây đây đây. Cái gì đấy? The hell? Đọc chỉ tay. Cái số. Đừng có quên đấy, nhập mật mã đi. Bảy lẻ năm bỏ, 73 bỏ, 77, 723 bỏ. What the hell? Ba cái mật khẩu bỏ hết thì làm sao ta? Lòi cả rau cả đồ rồi.
Nó bỏ hết rồi, cái nào nó mới đúng trời. Đéo. Scooter Lady này. Thằng cha Scooter Lady tại quầy trung ngân. I don't think this is relevant. These numbers match the ones on the lotto ticket. Ông 5 có rồi này, 13 có rồi này, 23 có rồi này, 17 có rồi này. Giờ chỉ còn 39 hoặc 45 thôi. Ok, hiểu rồi. 739 hoặc 745. Ngay. Thơm ngay. Này có khá nhiều, bơm cái thì gì đâu ngại. Cứ để rồi đã. Giờ quay lại tại Hồ Vạc. Found the heart in the fridge. Just like the page said I would. Sounds literary. But what does it mean? Saga edged toward the broken door, her gun ready, flashlight aimed ahead. Nightingale said it would be here. The Cauldron Lake General Store was overgrown, left to rot. Saga thought about the cult of the tree. They had been here, waiting, planning a gruesome ritual murder. Meanwhile, they played cards in the general store, like it was just another late-night poker game. Saga stepped closer to the door. Had the animal broken it? There was a loud crash. Saga found herself face to face with a cultist, a hulking figure in a raincoat. We watch in the night, wild eyes behind a plastic deer mask, an axe in his raised hand. Nhưng mà nó đéo chắc được mình. Giờ quay lại Hồ Vạc rồi. Bực thế nhỉ. Tắm biển phù thủy. Bản hiệu phù thủy. À, ngay đây. Ở đây vẫn có một cái cửa bị khóa hay cửa nào vậy? Nhưng vừa mở ra rồi mà.
Đấy, cửa này đây. Anh Hoành xí quát rồi. Casey, there are cultists in the area. They're taken, like Nightingale. Watch yourself out there. Yeah, thanks for the heads up. I'm still finding my way back. You have... Any city in America I can get through drunk and blindfolded. It's these damn trees. Okay, okay. I'm en route to Witch's Ladle. I need to perform a ritual to... Pace just keeps getting weirder. But it is exciting. Vậy. Sợ đây sáng chân để sợ là con nào hết. Đây con, ở trong này sáng chân. Sợ ngay. Ui sai. Né hơi nhanh rồi. Lương lúc này luôn hả? Okay. Sư hơi bực này nhé. Nhén miếng ấy thôi mà làm gì để giữ mát. Ở đường này vậy. Đi căng. Hai thằng F có bắn cái giữa. Chết ta. Vậy. Bắn đi. Cái gì vậy kìa? Như thế. Ôi gì? Nhấp ép cái gì kia vậy? Ê, sư mày.
hơi phí đèn pin nha. Bắn vô đâu nó được mà. Chết rồi, kiểu này phí đạn quá. Bắn cái này không ổn rồi. Hết đèn pin, hết đèn pin. Được rồi. Rồi, cái bản hiệu rồi. Đâu đây mà kỳ vậy? Đường lên là đường nào? Nằm đâu đây mà? Không mẹ luôn. Đây. Gì đấy? The wave crashed on the far side of the mirror. I brought you the Heart Witch. Show me the terror. Chơi thiệt luôn này. Mở cái đường vô đi. Ôi rồi. Casey, I think I'm in the overlap. Are you still on your way? Casey! Vô trong này mất sóng. Casey, do you read me? Fuck. Dạ. Okay, Saga. Going in solo. Ok, tiếp tục nè. Không còn liên lạc được với ông kia nữa rồi, vô đây mất sóng rồi. Gì đây? Logan? Logan! Where are you? What the fuck was that? Logan's back in Con mà này Virginia. trong này. You're imagining things. Ôi, nó không cho mình được cái gì nhỉ? Mấy cây nữa làm được cái lối đi hay thật vậy chứ. Gì đây? Gì? What was that? Wait. Did I get turned around? No, this is right. This place is looping. Like a nightmare. Rồi, lại một cái bản thảo khác rồi. Hai con dây bước xuống hồ.
Need đâu. to find Nightingale. Nightingale bước xuống hồ. Tìm cái bản thảo đọc coi. The writer went into the lake, banished the dark presence. Taken still lurked in the woods. The dark place receded. The current pulled back those with darkness inside, into the lake. Nightingale was there, one of them. The dark presence, Jagger had taken him. The witch had stolen his heart. They sank beneath the waves. The dark place, wandering in the shadows, muttering to themselves. It's dark. I'm lost. Where am I? Who am I? I can't remember. It's cold. Premium cabins for rent in Bright Falls. What the hell? Who said that? Can you hear me? I need help. Please. Stop this. What did I do? You must dig it out. Đào nó ra. Their shape shifted. Echoes of the writer's dreams. Fading in, fading out. The next story and the story after that. The writer was writing again. Đánh bại Nightingale. Cái gì nó đâu đây rồi? Nightingale đâu? Chơi súng này ra là cứu mẹ với anh. Trọng là nó đâu? Dạ. Ở đâu? Cái gì đó? Cái gì đỏ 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 gớm vậy? Mẹ đèn pin rồi chơi. Ôi trời ơi, thằng nó tung kìa. Gì đấy? Muốn thấy nó đây mà. Anh sư. Nó đâu? He's here. Nightingale. Lại tờ nữa này. He'd been on the trail of the writer forever. The writer he despised. Hemingway, Bukowski, Wake. I'll get you. I'll find you. I'll make you pay. You're in over your head. He descended into the tunnels, from the Dark City, into the ocean of darkness. Next stop, Caldera Street Station. Nhà tàu. Something, a presence, rumbled. Not a train. Shadows shifted on the platform. The writer's cult waited for him there. The cult of the word. Occultists lean close. I carry his words close to my chest now. You're not allowed in the lake until he says otherwise. He'd be caught, murdered. They got him. They didn't get him. He was reborn out of hate. He was there, but he was risen. Sent to find the light switch up from the lake that was not the lake. Đó là rối hàng. Như đang viết về cái thằng Nightingale đuổi theo cái tụi nhà văn thì phải. Who is that? It's like they're coming in over a bad signal. Gì đấy? Ồ. Ngon, có đồ tiếp tế.
Nightingale's badge. Thấy được. Có cái FBI cái gì? Đâu đấy? Đồ đạc gì trong này không? Cảm giác như đi xuống cái đường hầm. Ồ, ngày càng giống thực thể rồi kìa. Kinh phết. Dịch. Đâu? Ấy ấy. Ba may vừa nãy kịp rồi. Ý thì tèo. Chạy. Ui da. Đúng rồi ta. Ấy. Go. Có món đấy. I have to get this safe. Chạy lẹ. Chạy. Lượng mình phát cho thêm cái gì đấy. Gì đấy? Mẹ nó dí mình hả ta? Sư. Đấy rồi chạy. Nhanh nào. Chạy. Sư. Chạy. Ok, chỗ này lúc nó đi, lúc nó kiếm tiền. Đưa mình tới đây. Tới à? Ngon tới đây. Đó có viên đạn bên ta. Ít. Ơ. Chạy. Sư thằng đâu? Ý. Thắng ơ. Gục đi con. Ơ sao mình bắn đèn pin được? Bắn đèn pin hụt rồi. Chết chị con.
đấy? Hả? Gặp mặt thằng Alan Wake kìa. Who are you? What is this? Who are you? Hear me. I'm Saga Anderson, FBI. I can hear you. Cauldron Lake. Yes, I'm at Cauldron Lake. Where are you? How to escape. In danger. The dark presence. Gì đấy? Danger. Thanks. Got it. Nằm giữa hồ bạc luôn à? Chưa kịp ăn cái thùng kia tức quá. Hey! Thằng Alan Wake nằm đây này. Are you okay? No! It's my fault! It got out with my face! Scratch! Gì? Sir, calm down. I'm gonna need you to take a breath. He's changed the story. The dark presence. We must stop it before... Easy now. First things first. Mẹ Alan Wake nhìn tởm What's vậy. your name? My name is Alan Wake. I'm a writer. I've been... Wake? Where did you come from? You've been missing for 13 years. 13. Ok, lại là kết thúc một chương nữa. Qua luôn. Anderson, where did you go? All of a sudden, the radio stopped working, and then that flooding just disappeared. Crazy forest. Mẹ thằng này vẫn sống à, hay. Is this who I think it is? Casey, say hello to Alan Wake. Mr. Wake, this is Special Agent Alex Casey. He'll escort you to our car. Casey, I'll meet you there, right after I take a look around. If the flooding's receded, there might be evidence we missed earlier. Okay. See you there. Alex Casey? How? Am I still... Is this the dark place? No, it can't be. I got out. Yeah, the PI from your books has the same name as me. Great. Moving on. Xem tụi nó nhảm gì đây. It's a bit of a hike to the car, Wake. Just get your bearings, then we'll head out. I need another minute. Đi lục đồ xem trong này có gì không đã. Should look around. Place again. With the flooding gone, could be further clues Lục out mớ there. máu mà mình nuốt sạch bắp vậy ta. The flooding disappeared very suddenly. I wonder if there's Ê, any connection to tiền the sư nó overlap. lộn nút rồi. Trời To ơi, Nightingale. kiếm vãi. You have a flashlight? It's not flames without a light. I have a light Cúi xuống. and a gun. You can relax, Wake. And pages. If you see pages of writing anywhere, you must take them and keep them safe. Our lives could depend on it. They have vital information. Mình có bỏ sót một cái hòm ở trong rừng mà bây giờ chắc để lấy được. Nó không tăng máu gì. Không tăng máu dần đâu. Nằm đóng như mẹ. Máu biết gì, con gạt, pin biết gì, lòi ra bớt đi. Chỗ này rút nước nó động tinh. Hồ vạc rút nước rồi động. Đấy có cái thùng. A locked box.
Is that the cult of the tree symbol on it? Vậy thôi hả? Gì đây? Món lại mở. The cult doesn't see their victims as people. Săn lùng con moi nữa kinh. Đây là gì? Propane, bình đựng khí có thể ném được. Phát nổ khi bắn. Đây là pháo sáng rồi. Ngon, cái này cứu tinh lúc không có điện được nè. Cái này không cần gắn cái nút này. Pháo sáng. Để mình vòng được cái thông đồ. Ok, gặp được Alan Wake là có tiến triển rồi. Quay qua bên kia xem có gì lụm không. Mấy đứa kia vẫn chưa đi à. Đến mấy ta đi mò đồ tiếp nè. Hạnh phúc cây không. Gì đây? Mình tưởng được pháo sáng này nhé. Leo lên được không? Đi được. Thôi đi thôi, đi về, đi về. Về thôi. Đi đứa nào. Quay lại xe. Đó là có cái thùng chứa gì ở đây nữa. Đi qua bên này rồi vòng lên. Bên góc này vòng lên cũng được. Góc này vòng lên đây được cái gì? Góc này không cho mình leo lên. Leo lên nào. Cao quá leo lên nổi. Không đi được đường này thì bắt buộc phải đi đường bên kia rồi. Đây đây có đường lên này. Để sống mất có cái hòm đồ. Lúc mà giết cái thằng ra tin gây dễ mình đấu một tiền hay thật. Lên được. Cũng không à. Đây nhau à.
Bạn có thể quay nhanh bằng cách nhấn S 2 lần. Ok. Cái gì đây? Có từ hợi. Nhảy bên kia mẹ rồi. Mình muốn gì? Thích chơi mèo vườn chuột hả? Chạy. Ý gì rồi? Tính vậy. Vô một phát đi tao nắc luôn à. Mình chưa canh được cái nhịp điệu vồ của nó. Giờ canh được thì né cũng được thôi. I'll work the next steps out on the caseboard. Kinh thật. Tôi xuống này vậy, xuống kia để chi nhiên. Chơi mình luôn ngoài. Even the animals are turning into monsters. Chích đen vô bắn một cước là tao lắc ngay là ok. Để mình xem đi đâu đã. Có thể đi đường này vòng lên trên này được. Vấn đề là vô được hay không thôi. Radio ít gì thì nghĩ đi. Nghe thử. Tới luôn đi. À đây là cái bài hát tên game thôi. Tiếp tục đi theo đường này, mình sẽ đi vô bên trong. Gì đây? Dạ. The cult is leaving supplies around for themselves. Lại cái gì nữa đây? Phải có chìa khóa rồi. Sáng kiến. Để coi ở đâu đã. Ok, ngay cái lửa trại này. Ok. Để đường ra. Cái cầu ở đâu ra đây? There's something written here. A poem? Or a riddle? Reminds me of the nursery rhymes I read to Logan when she was little. The hell? Nó đòi quạ hả? 1, 2, 3.
Gì mà quay gì? Đẹp gì ở đây mà sao không coi? A little clothespin doll. Perfect weird souvenir for Logan. Mới quay. Hết rồi. Như ở đây có một chú quạ này, bắn ở đây được luôn đúng không? Đúng thật nè. Một chú quạ thì cho ánh sáng. Ok, bỏ vô luôn. Something feels different. I should look around. Nó cho không? A charm. Cái gì đấy? Cute. It'll go great on the bracelet Logan made for me. Huh. That Ồ, was buồn. strange. Gotta keep an eye out for more of these rhymes. Này nói gì? Tấn công sẽ làm choáng kẻ địch dễ hơn. Ngon nghẻ luôn. Tìm mấy con quạ thả vô đây. Đi xuống đất xuống đây được không? Không được. Có đứa chết vậy. What the hell? Tiết kiệm đạn anh em ạ. Tiết kiệm đạn. Tiết kiệm đạn. Ly vậy anh. Đục tay vừa nãy kịp. Nó rất hái hấp gì vậy? Rất ra gì nhỉ? Cho đồ thôi, thì mở nó đi tiếp thôi. Tiết kiệm đạn, cái nào đáng chơi thì chơi, cái nào yếu yếu chơi xuống cùi là được. Ah, can't forget the dolls. Might need them again. Đâu? Búp đâu? Cái búp bê quạ đó tìm ở đâu trời? Hello. Khoan, xuống dưới đây lấy đồ ra. Nãy tao nói quên mấy con búp bê là đâu, nằm đâu đây à? Nó biết đâu. Lượm cái đồ rồi về nè. Bắt được mất. Lại con chìa khóa này. Nó đi hơi xa mẹ rồi. Đi luôn, hôm bữa mình để quên cái thùng đồ trong này mà. Vô lấy đã. Mẹ xung quanh quá. Chìa khóa thế này, làm ăn gì? Trên kia có gì vậy? Mình chết tối cho nó đi. Trên được có đâu. Ừ, cái này không khóa.
ngon. Cái gì đây? Không phải bắn vô rồi. Đủ thêm thanh niên nào cái đứng dưới kia kìa. Xử nó trước đã. Đâu đây? Ui. Rất đồ gì không? Chục mẹ bắn nét bét luôn. Rất mẹ chứ. Hết đạn, tiên sư nguy to rồi. Chuyện này phải về thôi, đi lang thang cho mày nguy hiểm quá. Trên này có cái ánh sáng gì trên này? Không được. The hell? Đây có đường vô rồi. À đây là nhà bà phù thủy mà. Ôi trời ơi. Cái bơm máu đâm bơm miết gì hả ta? Lưu phát. Hắn ở đây có thêm thứ. À đây. Rồi sao hết rồi hả? Mẹ đi chặt nó lại xuống cái này nhập. Đường giờ quay lại xe hơi xa. Xuống đường này xong rồi vòng lên. Ok. Hai thằng kia đi chung với mình mới nhục chứ. Cũng thể là gặp giáo phái đó nha. Ok, đi thẳng rẽ phải. Nghe tiếng đéo đấy. Ôi mẹ giọt rồi. Cái gì kêu ấy? We've reached the car, Anderson. How's it going down there? I think I'm done here. I'll meet you at the parking lot. Nghe cái tiếng tụi giáo phái nó đang hết rồi. À vẫn còn. À cái tiếng này, cái tiếng của cái loa này. Tụi kia đâu rồi ta? Không biết lấy rồi hả? Cái hiệu này là sao ta? Không phải. Này đọc rồi. Cuộc sống theo hơi nặng chạy đuối. À, nó cái chìa khóa để mở cái kia nằm đâu đấy không biết. Mấy cái hộp mà nằm dọc đường ngay chỗ mấy cái cột ấy anh em. Tiếp tế không biết nó nằm đâu. Tế. Ok. Nói chuyện với anh Quách cái nào.
ready to go? Đi thôi. Mr. Wake, we're taking you back to our field office in Bright Falls. You can freshen up there, and then we'll talk properly. Gọi điện cho con kia. Gọi điện cho đứa con gái. Hey, Mom. Before you say anything, I'm totally fine. Don't freak out. Dad shouldn't have even texted you. Logan? No one texted me. What's going on? I'm totally fine. I slipped, that's all. God, it's not the end of the world. Put your father on the phone. Okay. Dad, it's Mom. Làm như có ai nhắn đâu mà con này bịt miệng Don't rồi. worry, hun. Logan slipped in the shower and bumped her head. She has a slight concussion, but I'm keeping an eye on her. Lucky I heard her fall. She could have drowned. Jesus, David. Why didn't you call? I tried. It didn't go through. She's fine, really. But what about you? You sound stressed. No, it's, just weird case, that's all. Well, if you need a hint, my years of board game victories tell me Colonel Mustard did it. I'll keep an eye out for him. Love you, Dave. Love you too, honey. Want to say bye to Logan? Just tell her I love her. Bye for now. Anh thanh niên Alan Wake. Is there anyone you'd like us to reach out to, Mr. Wake? You've been gone a long time. No. No. They'd be in danger. It'll come for me. Okay, let's talk about something else. Robert Nightingale. Do you know him? You were both here in 2010. The Dark Presence got him back then. That's the last time I saw him. 13 years. Đi về năm. Fuck me. Tell us about the pages. You had what looks like a title page with you. Return. Is this the name of the story on these pages? The writer's name has been scratched out pretty violently, but your name can still be made out underneath. Scratched out. Yeah. Scratch. Did you write these pages, Mr. Wake? I'm trying to remember. It's a crazy jumble, like a nightmare. It doesn't make sense. Cái gì đây? À, cái gì chảy ra kìa? What the hell? I remember. Vết gì chảy ra vậy? Đảo lộn dữ. Mình đang loa game sao mà nó quay dữ. Gì đấy? Thank you. Welcome. We have a great show for you here tonight. Alan Wake is here. Alan Wake, one of my all-time favorite writers and guests on the show. He's here to talk The hell? about his latest book. And as usual, our house band
tonight? Waking up in places with no memory of how I'd gotten there. It was out of control. I didn't need another mugshot in the fucking tabloids. Had I already done the show? Was that a recording? Gì đâu đây? Ờ. Mr. Alan Wake. Ờ. Nhập vô đây luôn à? Đùa nhau à? Thanh niên. Good to see you, Alan. Great to see you. Welcome back to the show. Come on, sit down, sit down, sit down. Woo! Oh, man. It is so good to see you, Alan. This must be an exciting time for you. Tell me, does it ever get old? Sorry, does what get old? Publishing a new book. Are you okay there, my friend? You look like you've been cooped up in the writer's room for a few too many years. This is exactly how I feel. You know, I've waited so long to get my hands on the sequel to Departure. You left us on quite the cliffhanger. We've all been dying to know what "it's not a lake, it's an ocean" really means. You and me both. Well, our wait is over. Your new book, Initiation, hits the shelves tomorrow. What? That's exactly what every reader will be asking. This book is mind-bending. It's so cerebral. I mean, how would you describe it? An Nó biết mà nó không biết sao thôi. experiment, a horror story, a postmodern detective story. Wait. This isn't right. I haven't written anything. He's so humble. Okay, you got me. Good prank, very funny. But yeah, sad to say, I've not written this. I'd remember if I'd written a book, right? Or maybe it was written by your evil double. Gì đấy? Well played, man. That is spot on. Playing the role here. Pretending the world of the book overlaps our own. That's very meta indeed. You see, Initiation tells the story of a fictional writer named Alan Wake, who is trapped in a nightmare, desperately trying to find the manuscript of a novel he has forgotten he has written. The book is set in New York, but it might not be New York at all. He is tormented by his dark doppelganger and guided by visions of a fictional detective he has written. That's right. Alex Casey is in this book as well. I guess we'll just keep doing this the whole show. The joke's on me. But isn't that what you sign up for with autofiction? No, but seriously, I found the structure of the reality you build in the book fascinating. It reminded me of The Matrix. I mean, the writer is physically in his writer's room, trapped there, and he projects himself out to this dark dream of New York through the story he is writing. Like astral projection. Did I get that right? Yeah, that's exactly right. Go on. I should be taking notes here. This is great stuff. Notes to that other Alan Wake in that room writing this as we speak? Are we all in your story, Alan? Wow. No, I wish you every success with your new book, Alan. I hope it's as successful as your best-selling Alex Casey series. Initiation hits the shelves tomorrow. After this, I'm sure we'll all be eagerly awaiting the culmination of this hero's journey trilogy of yours. A book called Return, perhaps. Return. Man, thank you for one of the strangest interviews of my entire career, Alan. All this talk of meta-narratives. I kept expecting to disappear once this scene ends. Chuyện Hello? khác này.
Tìm đường ra I'm khỏi losing trường it. quay. Something's not right here. I needed to get home. To Alice. Cái gì trong đây? Tự nhiên đang ngồi đây cái này. Có đèn pin đèn bụng gì không? Tôi thui cái này. Cái miếng này không có súng. Nhưng chắc là sẽ có thôi, từ từ nó không có. What the hell was that interview? Some kind of joke? Initiation? I never wrote a book called Initiation. This felt like a bad dream. Could make a good horror story. I was a mess. I'd never heard of this talk show or Mr. Door before. None of it felt right. Was I losing my mind? Biết thế giới phân nhánh của tôi. Vậy thôi à? Hey! I think I've been locked in. Anybody? Một cái mã số. Fuck. Now I have to find the code myself. Great. Có mình một cái dãy số gì đấy. Số mẹ gì đâu. Mình cần tìm một cái số gồm 3 chữ số. Đùa. Ảo vậy, không đòi số đâu lấy rồi trời. What the hell? Tìm cái số đã. Thấy cái số nào à? Em nghe vô lý rồi. Hay thế nhỉ? Không có số má gì hết. Đường vòng mà mình đi qua đường nào?
Gì? 102 à? Một không hai chăng? Old gods of Asgard. That name sounded familiar. Không, là em mở không được mà sao giờ mở được này? À 655 655 hoặc 102 ở trên cái đồng hồ. Bất kể là cái nào. Sáu năm chứ nhỉ? Ok, đúng rồi. There was something here. A broken transmission I couldn't quite make out. What was that? A message? Impossible to say. Mình lạc trong này à. Gì đây? There was something in the studio with me. I had to get out. Này thứ gì là thứ gì? Tới rồi. Gì nữa? Rồi, ngồi mẹ trong phòng lấy máy đánh máy rồi. From the nightmare, I felt like a drowning man gasping for air. This place felt familiar. A Cái chỗ ghost phần of 1 a đây. memory surfaced about riding here for countless days. Mày tìm đường thoát ra, áo một chiếc. A plot board for mapping out a story. On the index cards, the nightmare that just happened to me. A summary of the story so far. But other notes as well. Warnings. I had written them. I couldn't remember what it all meant. The name Scratch filled me with dread. I could trust these words. I had to act on them. You must write to escape. Bạn mấy bài nhạc không? Quay lại viết lắm. Ok. Máy đánh chữ nhìn ngon phết. I didn't remember much, but I knew my thoughts and ideas could manifest as reality in this dark place. I'd use my writing to project myself out of this room, like a deep sea diver to go deeper and explore the depths of this prison for a way out. This room was my boat. Writing was my lifeline. I would start again at the talk show. Okay. Gì nữa? Thank you. Oh, you're too kind. Welcome back. We have a great show for you here tonight. Real treat for all you Alex Casey fans out there. Alex Casey himself is here tonight. Ủa sao lại là cái thằng tên khác? Sam Lake nữa chứ? His face to the famous detective in the film series.
And of course, we have Alan Wake here, best-selling writer. The books, the films are based on. Let's do this! Này là nhảy vô TV tiếp rồi. Phải trên đây. Welcome back to the show. So, Alan, as the creator of the character, how do you feel about this? Còn đéo biết gì. Sorry, what? I know it can be an awkward question with the man sitting right next to you, but I mean, how do you feel about him in the role of Casey? Does he look the part to you? Nhăn mặt nhăn mày rồi làm đủ trò. He looks exactly like I always imagined Casey to be. It's uncanny. Thank you. That means so much to me. I'm a huge fan of your books. So, what's the problem, Alan? Because on more than one occasion, you voiced your reservations about the adaptations. It's not that. They're their own thing. They've gone with choices that are different from mine. I feel protective about my stories, and these adaptations... I don't know. I guess I just wish I could have been more involved in making them. Well, in that case, you won't have seen this either. We have a clip from the new film, Murder Case Casey. Should we roll it, or do you want to say something first, Sam? Nah, just roll it. This city was an old scar that refused to heal. The rain made it fester. It needed the sun, but there was only the night. I was tired. Insomnia covered me like a plastic film. I was watching the world through a rain-slick window, my own reflection haunting the view. I was trying to track down a missing writer. My only clue was a table lamp, shaped like an angel. The only thing to shed light on this sordid mystery. That's great! Murder Case Casey! Great job, Sam. Very exciting and very meta. I'm looking forward to seeing more. Wait, stop. What was that about a writer? About a lamp? Điều nào lại dính nữa đây? Chơi hai cú như vậy luôn kinh. Giờ là số nào đây? 5 565. Ok, hiểu rồi. 565. Ôi giời. Trung lệ. Này có gì không lại? Hôm nay mở nhẹ nhàng vậy. Hello? Giờ thì mở được rồi này. Gì đây? Ghê các bản đồ luôn này. Quay rộng vậy. Nào nói chuyện ấy. Ôi gì giờ này anh ơi.
Đấy. Ah, Lorraine, there you are, Tom. Oh, not so much evil that not a bit of good as Nói cái well. mẹo gì vậy? Not one without the other. Good to see you. Hey, I can't seem to find my way out of here. Can you point me to the exit? No totta helvetissä. Of course, Tom. The work will instruct its maker. I was gonna get something from the basement for you, but you can get it yourself now. The more cooks, the worse the soup. Tầng hầm hả? What do you want me to get from the basement? And my name's Alan, not Tom. Ja, mutta katoppa kun a man, but a man with a tool makes two, Tom. Eikö niin? And a man with a tool can build his own exit. It's in a shoebox, in the basement where you left it. Safe as in the Lord's purse. Here's the key. Đớp luôn. Have we met before? Are you trapped in the dark place too? You remember Ahti, the janitor. You can't be lost if you don't worry about where you are headed. So don't worry, Tom. The sun will shine even into a heap of twigs. Just remember to turn on the lights. It won't take long when you get to work. I've been trying to find a way to escape the dark place. Any suggestions? He who mouths about his troubles is the prisoner of his troubles. It's not easy to get out. But don't you worry, Tom. The home is still there where the heart is. I often think about it when I mop the floor and look into the puddle. Water is the memory of the world. Water finds its way. The janitor was a bit out there, but still a friendly face. I had to trust the basement would get me out of here. Đường dưới này có gì trong này không ta? Ok, gì đừng tắt đi. Đây là cái chỗ hồi nãy mình bị nhốt đây mà. What the fuck? Đường hầm. Cái mình lấy cái đồ gì ấy nhỉ? Trong hộp giày thì phải. Cái dấu gì? Không có năng lượng ánh sáng. An old lamp in a shoebox. Was this what the janitor had left for me? The lamp felt significant. A tool for bringing light to the darkness. Đẹp. I felt a magnetic pull between the lamp and the light overhead. Whoa! When the light jumped into my lamp, the whole room changed. Like something in a dream. Opening a way forward. The lamp was humming. The bulb glowed. It held the light now. Hay nhỉ? Khá hay. Ok, hôm nay chơi đến đây thôi anh em ạ. Tạm dừng nhé. Cảm ơn anh em đã quan tâm theo dõi. Vui lòng like trang YouTube PC Game giúp mình cũng như là chia sẻ video tạo điều kiện cho mình nhé. Và hẹn gặp lại anh em ở tập thứ 3. Xin chào.